Sự sụp đổ của trật tự cũ. Thế giới hiếm khi bước sang một kỷ nguyên mới bằng một tuyên bố chính thức. Phần lớn thời gian, trật tự cũ sụp đổ trong im lặng khi những cơ chế từng được tin là đủ để ngăn xung đột bỗng nhiên không còn phát huy tác dụng. Những ngày đầu năm 2026 đang cho thấy một khoảnh khắc như vậy, khi ngoại giao, cảnh báo và kiềm chế không còn là lớp phòng vệ cuối cùng của hệ thống quốc tế. Theo các phân tích được đăng tải bởi Reuters và Bloomberg, trật tự đa phương dựa trên răn đe và thương lượng đang chịu áp lực lớn chưa từng thấy kể từ sau chiến tranh lạnh. Các cường quốc ngày càng tỏ ra sẵn sàng hành động trực tiếp để bảo vệ lợi ích chiến lược cốt lõi, ngay cả khi điều đó làm xói mòn những chuẩn mực vốn được xem là bất khả xâm phạm. Trong bối cảnh đó, các cam kết ngoại giao không biến mất, nhưng chúng dường như không còn đủ sức ngăn chặn hành động trên thực địa. Theo các nguồn ghi nhận từ truyền thông quốc tế, rạng sáng ngày 3 tháng 1 năm 2026, một sự kiện quân sự bất ngờ tại khu vực Mỹ Latin đã trở thành chất xúc tác cho làn sóng lo ngại toàn cầu. Cùng thời điểm, những căng thẳng xoay quanh Greenland tại Bắc Cực tiếp tục leo thang, làm dấy lên nghi vấn về giới hạn thực tế của các liên minh truyền thống. Hai điểm nóng, hai khu vực xa nhau về địa lý nhưng lại có chung một logic, kiểm soát không gian chiến lược và tài nguyên then chốt. Điều khiến giới quan sát lo lắng không chỉ nằm ở từng sự kiện riêng lẻ, mà ở mô hình hành động đang dần lộ diện. Khi các quyết định mang tính đơn phương xuất hiện ngày càng thường xuyên, câu hỏi đặt ra không còn là liệu xung đột có xảy ra hay không, mà là ai sẽ trở thành điểm thử tiếp theo của một trật tự đang tái cấu trúc. Với các quốc gia có độ mở kinh tế cao và phụ thuộc vào môi trường ổn định như Việt Nam, những biến động này không mang tính xa vời. Biến động giá năng lượng, đứt gãy chuỗi cung ứng hay thay đổi trong chính sách thương mại đều có thể lan tới khu vực châu Á-Thái Bình Dương trong thời gian ngắn. Trong một thế giới nơi các quy tắc cũ đang bị thử thách, câu hỏi lớn cần được đặt ra là điều gì đang thực sự kích hoạt chuỗi sự kiện này và chúng báo hiệu điều gì cho giai đoạn sắp tới của trật tự toàn cầu. Phần 1. Giải phẫu điểm nóng. Theo các nguồn tin quốc tế, rạng sáng ngày 3 tháng 1 năm 2026 tại Caracas diễn ra một chuỗi sự kiện mà nhiều nhà quan sát mô tả là khó dự đoán nhưng không hoàn toàn bất ngờ. Không có cảnh báo ngoại giao công khai trước đó, không có những tín hiệu leo thang quen thuộc thường thấy trong các cuộc khủng hoảng quốc tế. Thay vào đó, sự thay đổi đến theo cách âm thầm và nhanh chóng khiến cả hệ thống phản ứng của một quốc gia rơi vào trạng thái bị động. Theo ghi nhận của hãng tin AP và một số nguồn địa phương, vào khoảng 3 giờ sáng theo giờ Caracas, nhiều khu vực trọng yếu của thành phố rơi vào tình trạng gián đoạn thông tin. Các hệ thống liên lạc và giám sát, theo mô tả từ phía chính quyền sở tại, không phản hồi như bình thường. Dù những thông tin này chưa được xác nhận độc lập đầy đủ, nhưng các chuyên gia cho rằng đây là dấu hiệu điển hình của một giai đoạn mở màn được chuẩn bị kỹ lưỡng. Âm thanh trong thành phố vào thời điểm đó, theo lời kể của một số cư dân, mang lại cảm giác bất an. Không phải là tiếng ồn hỗn loạn kéo dài, mà là những khoảnh khắc im lặng bất thường, xen kẽ với các chuyển động nhanh và có tổ chức. Trong tâm lý con người, sự im lặng như vậy thường gây lo lắng hơn cả tiếng động, bởi nó báo hiệu rằng một điều gì đó đã vượt ra ngoài nhịp sinh hoạt quen thuộc. Khoảnh khắc quyết định, theo các nguồn ghi nhận, không kéo dài. Các hoạt động quân sự được cho là diễn ra với tốc độ cao, tập trung vào những điểm then chốt về quyền lực và điều phối. Điều đáng chú ý là phản ứng từ lực lượng phòng vệ sở tại dường như hạn chế và không đồng bộ. Nhiều nhà phân tích cho rằng điều này phản ánh một thực tế đã tồn tại từ trước. Khả năng phản xạ tập thể của hệ thống nhà nước đã bị suy yếu bởi khủng hoảng kéo dài. Từ góc nhìn tâm lý xã hội, Venezuela vào thời điểm đó không phải là một quốc gia ổn định. Lạm phát cao, thiếu hụt hàng hóa và sự mệt mỏi của người dân trước những biến động kinh tế đã làm xói mòn niềm tin vào các thiết chế. Theo phân tích của The Diplomat, trong bối cảnh như vậy, một cú sốc mang tính hệ thống không cần quá lớn để tạo ra hiệu ứng sụp đổ nhanh chóng. Điều quan trọng không nằm ở sức mạnh tuyệt đối của cú đánh, mà ở trạng thái sẵn sàng của xã hội để chống chịu. Ở cấp độ lãnh đạo, tâm lý của các bên liên quan được mô tả là phức tạp và nhiều lớp. Theo một số nguồn phân tích, những quyết định được đưa ra trong đêm đó không chỉ dựa trên tính toán quân sự thuần túy, mà còn chịu ảnh hưởng bởi áp lực chính trị tích tụ từ trước. Khi các lựa chọn ngoại giao dần bị thu hẹp, hành động trực tiếp trở thành phương án được ưu tiên, dù đi kèm rủi ro lớn về hình ảnh và hệ quả quốc tế. Một yếu tố khác thường được nhắc tới là sự gián đoạn trong chuỗi chỉ huy. Khi thông tin không được truyền tải kịp thời, các phản xạ con người,
vốn dựa vào quy trình và thói quen trở nên chậm chạp. Nhiều chuyên gia nhận định rằng, trong các tình huống như vậy, sự hỗn loạn không nhất thiết phải biểu hiện bằng bạo lực lan rộng. Nó có thể tồn tại dưới dạng tê liệt, nơi các quyết định không được đưa ra đúng thời điểm. Phản ứng của người dân Caracas sau đó phản ánh rõ trạng thái này. Theo các báo cáo từ truyền thông khu vực, nhiều gia đình lựa chọn ở trong nhà, hạn chế di chuyển và chờ đợi thông tin chính thức. Các dịch vụ công cộng bị gián đoạn cục bộ, tạo ra cảm giác mong manh trong đời sống thường nhật. Đây là dạng tác động tâm lý sâu sắc nhưng khó đo lường bởi nó không thể hiện ngay bằng những con số cụ thể. Từ phía quốc tế, các phản ứng ban đầu mang tính thận trọng. Nga và Trung Quốc, theo các tuyên bố được công bố, bày tỏ quan ngại và lên án hành động mà họ cho là vi phạm nguyên tắc chủ quyền. Tuy nhiên, giới quan sát cũng lưu ý rằng các phản ứng này chủ yếu dừng lại ở mức ngoại giao, phản ánh sự hạn chế trong khả năng can thiệp thực tế. Điều này làm nổi bật một thực tế khác là trong những tình huống khủng hoảng nhanh, cân bằng quyền lực trên thực địa thường quyết định nhiều hơn lời nói. Một khía cạnh quan trọng khác của sự kiện là yếu tố tài nguyên. Venezuela sở hữu trữ lượng năng lượng lớn và điều này từ lâu đã khiến quốc gia này trở thành tâm điểm trong các tính toán chiến lược. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng không có nguồn tin nào khẳng định tuyệt đối là đây là động cơ duy nhất của các hành động diễn ra. Trong phân tích địa chính trị, động cơ thường là sự kết hợp của nhiều yếu tố, từ an ninh, kinh tế đến ảnh hưởng khu vực. Điều khiến sự kiện tại Caracas trở thành điểm nóng không chỉ là bản thân nó, mà là thông điệp mà nó gửi đi. Theo nhiều chuyên gia, đây là lời nhắc nhở rằng, trong một thế giới đầy bất ổn, những quốc gia rơi vào trạng thái suy yếu kéo dài dễ trở thành nơi thử nghiệm cho các mô hình hành động mới. Sự kiện này vì thế không nên được nhìn nhận như một trường hợp cá biệt, mà là như một phần của bức tranh rộng lớn hơn về sự dịch chuyển quyền lực toàn cầu. Ở cuối cùng, điều cần được nhấn mạnh là phân tích sự kiện không đồng nghĩa với việc hợp thức hóa hoặc ca ngợi bạo lực. Việc giải phẫu điểm nóng nhằm giúp hiểu rõ hơn những điều kiện đã dẫn tới nó, từ đó nhận diện sớm các dấu hiệu rủi ro ở những nơi khác. Caracas, trong đêm đầu tháng 1 năm 2026, trở thành một lời cảnh báo. Khi các nền tảng kinh tế, xã hội và chính trị bị bào mòn đủ lâu, thì chỉ một khoảnh khắc thôi cũng có thể đủ để làm thay đổi toàn bộ cục diện. Phần 2. Chiến tranh hiện đại. Sự kiện tại Venezuela đầu năm 2026 nhanh chóng làm dấy lên một câu hỏi lớn trong giới nghiên cứu quân sự. Tại sao một quốc gia vẫn sở hữu lực lượng vũ trang chính quy, hệ thống phòng thủ và các đồng minh quốc tế lại có thể rơi vào trạng thái bị động trong thời gian ngắn như vậy? Câu trả lời, theo nhiều chuyên gia, không nằm ở sự thiếu hụt tuyệt đối về vũ khí, mà ở cách bản chất của chiến tranh đã thay đổi trong nhiều thập kỷ gần đây. Trong chiến tranh hiện đại, ưu thế không còn được xác định chủ yếu bằng số lượng binh sĩ hay quy mô hỏa lực. Thay vào đó, yếu tố quyết định nằm ở khả năng kiểm soát nhịp độ, thông tin và nhận thức của đối phương. Theo các phân tích từ Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS, những quốc gia có trình độ công nghệ cao thường tìm cách vô hiệu hóa hệ thần kinh của đối thủ ngay từ đầu, thay vì đối đầu trực diện kéo dài. Khi hệ thống chỉ huy, liên lạc và giám sát bị gián đoạn, các phản xạ quân sự truyền thống trở nên chậm chạp và kém hiệu quả. Đối với các quốc gia ở thế yếu hơn, chiến tranh phi đối xứng trở thành lựa chọn gần như tất yếu. Họ không thể cạnh tranh về công nghệ hoặc ngân sách quốc phòng, nên buộc phải tìm kiếm những không gian khác để gây sức ép, từ mạng Internet, không gian thông tin, cho tới các điểm nghẽn trong chuỗi cung ứng. Tuy nhiên, việc lựa chọn chiến thuật phi đối xứng cũng đi kèm những rủi ro lớn, đặc biệt là nguy cơ leo thang ngoài ý muốn khi ranh giới giữa quân sự và dân sự ngày càng mờ nhạt. Các loại vũ khí trong chiến tranh hiện đại không nhất thiết phải mang hình hài truyền thống. Hệ thống gây nhiễu điện thử, công cụ tấn công mạng và các biện pháp kiểm soát dòng chảy kinh tế có thể tạo ra tác động sâu rộng mà không cần giao tranh kéo dài. Theo một số chuyên gia quân sự, đây là lý do vì sao nhiều cuộc xung đột ngày nay không bắt đầu bằng những hình ảnh bạo lực quen thuộc mà bằng sự gián đoạn âm thầm trong đời sống thường nhật. So sánh tương quan lực lượng một cách lạnh lùng cho thấy sự chênh lệch ngày càng lớn giữa các cường quốc quân sự và phần còn lại của thế giới. Các nước có khả năng triển khai chiến tranh công nghệ cao thường ưu tiên các đòn đánh ngắn, chính xác và mang tính quyết định. Mục tiêu không chỉ là làm suy yếu năng lực quân sự của đối phương mà còn tạo ra cú sốc tâm lý đủ lớn để làm thay đổi hành vi chính trị. Trong khi đó, các quốc gia yếu hơn thường bị cuốn vào thế phòng thủ kéo dài
nơi mỗi phản ứng đều tiêu tốn nhiều nguồn lực hơn so với khả năng bù đắp. Một khía cạnh quan trọng khác của chiến tranh hiện đại là động cơ nội tại của các bên tham gia. Dư luận trong nước, áp lực từ chủ nghĩa dân tộc và nhu cầu bảo vệ thể diện chính trị có thể thúc đẩy các quyết định cứng rắn. Theo một số nhà nghiên cứu, trong nhiều trường hợp, lãnh đạo các quốc gia không hành động chỉ vì lợi ích chiến lược dài hạn, mà còn để đáp ứng kỳ vọng của công chúng hoặc củng cố vị thế chính trị trong nước. Điều này khiến các tính toán trở nên phức tạp và khó dự đoán hơn. Sự kiện Venezuela cũng cho thấy vai trò ngày càng lớn của thông tin và truyền thông trong xung đột. Khi các hình ảnh, tuyên bố và phân tích lan truyền với tốc độ nhanh, việc kiểm soát câu chuyện trở thành một mặt trận quan trọng không kém gì chiến trường vật lý. Các bên tham gia đều cố gắng định hình nhận thức quốc tế, không chỉ để biện minh cho hành động của mình, mà còn để hạn chế khả năng can thiệp từ bên ngoài. Một yếu tố mới nổi khác là sự tham gia ngày càng sâu của các hệ thống tự động và trí tuệ nhân tạo trong lĩnh vực quân sự. Dù mang lại lợi thế về tốc độ và độ chính xác, chúng cũng đặt ra những rủi ro đáng kể. Khi các quyết định được hỗ trợ hoặc đề xuất bởi thuật toán, khả năng xảy ra sai sót hoặc hiểu nhầm có thể dẫn tới những hệ quả khó kiểm soát. Theo một số chuyên gia quân sự, đây là một trong những thách thức lớn nhất của chiến tranh hiện đại, khi con người có thể không còn là người duy nhất nắm quyền quyết định cuối cùng. Trong bức tranh tổng thể, chiến tranh hiện đại không còn là trạng thái đối lập rõ ràng giữa hòa bình và xung đột. Nó tồn tại trong một vùng xám kéo dài, nơi các hành động quân sự, kinh tế và thông tin đan xen lẫn nhau. Điều này khiến việc ngăn chặn xung đột trở nên khó khăn hơn, bởi không có khoảnh khắc rõ ràng để kích hoạt các cơ chế can thiệp truyền thống. Sự kiện tại Venezuela vì thế không chỉ là một trường hợp cụ thể, mà là ví dụ cho cách các xung đột trong tương lai có thể diễn ra. Chúng nhanh, khó đoán và mang tính hệ thống cao. Đối với cộng đồng quốc tế, thách thức không chỉ là làm thế nào để phản ứng, mà còn là làm thế nào để cập nhật các khung phân tích cũ, vốn được xây dựng cho một thế giới đã không còn tồn tại nguyên vẹn. Phần 3. Bàn cờ địa chính trị. Sau khi các diễn biến quân sự ban đầu tại Venezuela được ghi nhận, phản ứng của cộng đồng quốc tế nhanh chóng xuất hiện, nhưng không theo cách mà nhiều người từng kỳ vọng trong các cuộc khủng hoảng trước đây. Thay vì những nỗ lực điều phối mạnh mẽ và thống nhất, thế giới chứng kiến một loạt tuyên bố rời rạc, thận trọng và mang tính phòng vệ. Điều này phản ánh rõ trạng thái của hệ thống quốc tế hiện nay, phân mảnh, dè chừng và bị chi phối mạnh bởi lợi ích riêng của từng chủ thể. Theo các thông cáo được công bố, nhiều quốc gia bày tỏ quan ngại sâu sắc trước những diễn biến tại Caracas, nhấn mạnh tầm quan trọng của chủ quyền và luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, giới phân tích lưu ý rằng phần lớn các phản ứng này dừng lại ở mức độ ngoại giao, không đi kèm các cơ chế ràng buộc cụ thể. Trong bối cảnh các cường quốc có quyền phủ quyết hoặc ảnh hưởng lớn trong các tổ chức quốc tế, khả năng hình thành một phản ứng tập thể hiệu quả trở nên hạn chế. Vai trò của các nước lớn trên bàn cờ địa chính trị thể hiện rõ qua sự lựa chọn ưu tiên chiến lược của họ. Theo phân tích từ Chatham House, việc một số cường quốc phản ứng tương đối dè dặt không hẳn xuất phát từ sự đồng tình, mà từ tính toán phân bổ nguồn lực. Khi phải đối mặt với nhiều mặt trận cùng lúc, các quốc gia này buộc phải xác định đâu là khu vực sống còn, đâu là nơi có thể chấp nhận rủi ro chính trị ở mức nhất định. Điều này tạo ra cảm giác bị bỏ rơi đối với các quốc gia nhỏ hơn, vốn kỳ vọng nhiều hơn vào sự bảo trợ quốc tế. Các tổ chức quốc tế như Liên Hợp Quốc trong tình huống này bộc lộ rõ giới hạn của mình. Dù các cuộc họp khẩn và tuyên bố chung vẫn được tổ chức, khả năng tác động thực tế lại phụ thuộc lớn vào thiện chí của các bên liên quan. Khi các cường quốc sẵn sàng hành động đơn phương, các cơ chế đa phương dễ rơi vào trạng thái quan sát hơn là điều phối. Đây không phải là hiện tượng mới, nhưng nó ngày càng trở nên rõ ràng hơn trong các cuộc khủng hoảng gần đây. Bên cạnh các tính toán chiến lược cấp cao, cái giá con người của những biến động địa chính trị thường ít được chú ý đúng mức. Theo các tổ chức nhân đạo và nguồn địa phương, dù số liệu về thương vong và di tản tại Venezuela chưa được xác nhận độc lập đầy đủ, nhưng tác động tới đời sống dân thường là không thể phủ nhận. Các dịch vụ y tế và giáo dục bị gián đoạn, sinh kế của nhiều gia đình rơi vào tình trạng bấp bênh và tâm lý lo âu lan rộng trong cộng đồng. Chuyển từ con số sang đời sống, mỗi báo cáo thống kê đều đại diện cho những câu chuyện cá nhân. Đó là những gia đình phải thích nghi với việc mất nguồn thu nhập ổn định, những cộng đồng phải đối mặt với sự chia cắt kéo dài
và những người trẻ buộc phải trì hoãn kế hoạch học tập hoặc lao động. Việc phân tích cái giá con người đòi hỏi sự thận trọng, tránh khai thác hình ảnh gây sốc, nhưng không thể bỏ qua thực tế rằng các quyết định chiến lược luôn để lại dấu ấn sâu sắc lên đời sống xã hội. Ở một cấp độ rộng hơn, các diễn biến tại Venezuela và những căng thẳng song song ở Bắc Cực cho thấy sự dịch chuyển trong cách các quốc gia tiếp cận quyền lực. Greenland, theo các phân tích được Bloomberg đăng tải, không chỉ là một vấn đề lãnh thổ hay biểu tượng chính trị, mà còn liên quan trực tiếp tới các tuyến hàng hải mới và tài nguyên chiến lược trong bối cảnh biến đổi khí hậu. Khi các khu vực từng được coi là ngoại vi trở thành trung tâm chú ý, nguy cơ xung đột lợi ích gia tăng là điều khó tránh khỏi. Trong bức tranh đó, các quốc gia trung gian và những nỗ lực hòa giải gặp nhiều thách thức. Vai trò của họ thường bị giới hạn bởi khả năng gây ảnh hưởng thực tế, cũng như bởi sự nghi ngờ từ các bên xung đột. Theo một số nhà nghiên cứu, ngoại giao trung gian vẫn có giá trị, nhưng hiệu quả của nó phụ thuộc lớn vào việc các bên có sẵn sàng chấp nhận thỏa hiệp hay không. Khi niềm tin suy giảm, không gian cho hòa giải cũng bị thu hẹp. Tác động lan tỏa của những xung đột này không dừng lại ở phạm vi khu vực. Biến động về năng lượng, thương mại và tài chính có thể nhanh chóng lan sang các nền kinh tế khác. Đối với khu vực châu Á-Thái Bình Dương, các chuyên gia cho rằng cần theo dõi sát những thay đổi trong chính sách thương mại, chuỗi cung ứng và môi trường an ninh. Với Việt Nam, việc đánh giá các tác động này đòi hỏi sự tỉnh táo, tránh cả tâm lý chủ quan lẫn phản ứng thái quá. Một điểm đáng lưu ý là trong các tuyên bố ngoại giao, ngôn ngữ thường được sử dụng để duy trì không gian linh hoạt cho các bên. Những cụm từ như quan ngại sâu sắc, kêu gọi kiềm chế hay tôn trọng luật pháp quốc tế xuất hiện thường xuyên, nhưng phía sau đó là những toan tính phức tạp. Không phải mọi tuyên bố đều phản ánh ý định hành động, và không phải mọi sự im lặng đều đồng nghĩa với sự chấp nhận. Nhìn tổng thể, bàn cờ địa chính trị hiện nay mang đặc trưng của một giai đoạn chuyển tiếp đầy bất định. Các quy tắc cũ chưa biến mất hoàn toàn, nhưng không còn đủ sức chi phối hành vi của các chủ thể chính. Trong khi đó, các quy tắc mới vẫn đang được thử nghiệm thông qua những điểm nóng cụ thể, với cái giá không chỉ đo bằng lợi ích chiến lược, mà còn bằng sự ổn định của đời sống xã hội. Phần 4. Kết luận và dự báo. Nhìn lại toàn bộ chuỗi sự kiện đầu năm 2026, có thể thấy thế giới đang đứng trước một giai đoạn chuyển tiếp đầy bất định. Từ một điểm nóng tại Venezuela cho tới các căng thẳng âm ỉ ở Bắc Cực và những biến động trong môi trường an ninh toàn cầu. Bức tranh tổng thể không phải là sự bùng nổ tức thì của chiến tranh quy mô lớn, mà là sự xói mòn dần dần của các cơ chế từng được xem là nền tảng của trật tự quốc tế. Các con số về thiệt hại, thương vong hay di tản, dù chưa được xác nhận độc lập đầy đủ, đều cho thấy cái giá của bất ổn không chỉ nằm trên bàn cờ chiến lược mà lan sâu vào đời sống xã hội. Nguy cơ lan tỏa về an ninh, kinh tế và ngoại giao là điều không thể xem nhẹ. Khi các điểm nóng địa chính trị gắn liền với tài nguyên, tuyến hàng hải và chuỗi cung ứng toàn cầu, tác động của chúng có thể nhanh chóng vượt ra ngoài phạm vi khu vực. Biến động giá năng lượng, sự gián đoạn thương mại và tâm lý phòng vệ trong chính sách kinh tế là những hệ quả thường thấy trong bối cảnh căng thẳng kéo dài. Điều này đòi hỏi các quốc gia phải theo dõi sát diễn biến, không phải để phản ứng vội vàng, mà để nhận diện sớm các rủi ro hệ thống. Từ góc nhìn phân tích, nhiều chuyên gia thường đề cập tới 3 kịch bản chính cho giai đoạn tiếp theo của năm 2026. Kịch bản thứ nhất là hòa hoãn, khi các bên chấp nhận nhượng bộ có giới hạn nhằm tránh leo thang và ổn định tình hình trong ngắn hạn. Kịch bản thứ hai là đóng băng xung đột, nơi căng thẳng được duy trì ở mức thấp nhưng kéo dài, tạo ra một trạng thái bất ổn mãn tính. Kịch bản thứ ba và cũng là nguy hiểm nhất là leo thang vượt tầm kiểm soát, dẫn tới các cuộc xung đột khu vực rộng hơn và làm suy yếu nghiêm trọng các cơ chế hợp tác quốc tế. Điều cần nhấn mạnh là chiến tranh trong mọi hình thức vẫn là thất bại của ngoại giao. Tuy nhiên, trong thực tế quan hệ quốc tế, nó đôi khi trở thành lựa chọn cuối cùng của những bên cảm thấy bị dồn ép và không còn không gian để thỏa hiệp. Việc thừa nhận điều này không đồng nghĩa với việc biện minh hay cổ vũ bạo lực, mà nhằm giúp hiểu rõ hơn logic hành động của các chủ thể trong một môi trường ngày càng thiếu niềm tin. Đối với các quốc gia và khu vực chịu tác động gián tiếp, trong đó có châu Á, Thái Bình Dương, cách tiếp cận tỉnh táo và dựa trên phân tích là yếu tố then chốt. Việc đánh giá các diễn biến toàn cầu cần được đặt trong bối cảnh dài hạn, tránh những phản ứng cảm tính trước các sự kiện đơn lẻ.
Sự ổn định không đến từ việc đứng ngoài mọi biến động, mà từ khả năng thích ứng với một thế giới đang thay đổi nhanh chóng. Câu hỏi mở được đặt ra cho người theo dõi là, trong một trật tự quốc tế đang được tái định hình, điều gì thực sự giúp duy trì ổn định lâu dài? Sức mạnh cứng, các cơ chế hợp tác hay khả năng xây dựng lại niềm tin giữa các bên? Hãy chia sẻ góc nhìn phân tích của bạn và tiếp tục theo dõi hồ sơ tin tức News để cùng nhau thảo luận một cách tỉnh táo về những chuyển động chiến lược đang định hình thế giới hôm nay.